Mụ tới nói với ông bố chồng, chỉ cần ngôi nhà không cho tôi sẽ không bao giờ nói nơi vợ cả đang ở. Ông còn muốn Abu dụ lời như lần trước, vô ích thôi. Ông bố chồng nói, ông sẽ giao căn nhà lớn đang cho thuê cho Soja. Soja nói, nhà cho thuê đó là của con trai khác của ông còn muốn lừa tôi. Ông bố chồng đáp, nếu đưa căn nhà này cho cô, vậy chúng tôi đi đâu ở? Soja nói, tôi cũng vì đứa bé trong bụng mà nghĩ thôi, tôi phải lo cho con tôi một chỗ ở, dù sao cũng không phải đưa cho người ngoài. Tôi không muốn con mình vừa sinh ra đã phải ở trong kho. Nói chung là không thể thương lượng. Có vẻ ông bố chồng phải tìm cách khác. Ông bảo Abu đi tìm đến các căn nhà bỏ hoang gần đó xem thử, rồi ông đuổi Soja đừng đi qua lại trước mặt ông nữa. Soja nói, tôi đâu ngu mà giấu vợ cả gần đây, tìm cũng vô ích, ông mau ghi tên tôi vào sổ đỏ đi, như vậy vợ cả sẽ ít chịu khổ hơn. Abu nói anh nhất định sẽ tìm được vợ cả, đến lúc đó người phải trả giá sẽ là Soja. Soja bảo anh ta đi tìm nhanh đi, tốt nhất là đừng quay về nữa. Soja chỉ vào ông bố chồng, ông càng già càng lú, ông đối xử với tôi thế này, không tìm thấy vợ cả đâu, sau này xem ai chăm ông. Ông bố chồng quát mụ cút đi, tốt nhất ở trong kho đừng ra nữa. Ông cũng tức đến run người. Ông hỏi người quay phim, sao tôi lại cưới phải một đứa con dâu như thế này? Ông cầm dép ném Soja. Ông đúng là hết cách rồi. Ba mẹ chồng trở về, ông bố chồng lại thấy hy vọng. Ông hỏi ba mẹ chồng đi đâu. Ba mẹ chồng nói Soja thích ăn lựu nên đi mua lựu cho mụ. Soja hỏi, việc tôi giao làm xong chưa? Ba mẹ chồng bảo mụ yên tâm, rõ ràng không phải chỉ đi mua lựu. Ông hỏi ba mẹ chồng, rốt cuộc bà đi đâu? Ba mẹ chồng vẫn nói đi mua lựu, đi trong thành phố để Soja ăn vào mà sinh cho ông 2 cháu nội mập mạp. Ông hỏi, có phải bà đi xem vợ cả không? Ba mẹ chồng vẫn nói chỉ đi mua lựu, ngoài ra không biết gì cả. Soja bảo ba mẹ chồng mau bóc lựu, con trong bụng tôi đói rồi. Ba mẹ chồng bị Soja sai tới sai lui. Soja giật lựu ăn lấy ăn để ăn ngon lành như vua, giống như mụ mới là chủ nhà. Ba mẹ chồng bảo mụ ăn chậm thôi. Soja còn sai ông bố chồng bóc hết hạt lựu ra, bảo bà mẹ chồng mai phải nấu cháo cho mụ. Khi ông bố chồng đang bóc lựu, ông cố dò hỏi bà mẹ chồng, nhưng Soja cứ ngồi lì không chịu đi. Mụ còn đuổi người quay phim ra ngoài, nghề quay phim của anh xong rồi, giờ tôi là chủ nhà, sau này không cần anh quay nữa. Soja ăn no rồi, mụ nói phải đi nghỉ ngơi, rồi nhắc ba mẹ chồng không được nói bậy, đừng quên thỏa thuận giữa chúng ta. Mụ quay người bước vào nhà lớn để nghỉ. Để cứu vợ cả, ông lại phải đến nhà Maria lần nữa. Ông muốn đuổi Maria đi để giao căn nhà này cho Soja ở, hy vọng Soja sẽ nói ra chỗ vợ cả. Lần này ông bố chồng không nhiều lời nữa, ông vào là đuổi chồng cũ Maria đi ngay. Ông nói lần này sẽ không mềm lòng nữa. Chồng cũ Maria vốn không muốn đi, anh ta lại động thủ với ông bố chồng. Nhìn dáng vẻ của ông bố chồng, ông đã quyết tâm thật rồi. Maria biết mình không chiếm ưu thế, cô không muốn chồng cũ Maria gây xung đột với ông. Cô đứng chen vào giữa cố gắng ngăn họ lại. Maria càng ngăn, hai người đàn ông càng đánh dữ hơn, bởi giữa hai người họ, mọi chuyện đều là vì Maria mà ra. Maria bảo ông bố chồng dừng tay, nếu không sẽ làm chồng cũ Maria bị thương. Maria vừa nói xong, ông bố chồng càng tức hơn. Ông nói nếu không vì chồng cũ Maria phá rối, thì ông đã cưới được Maria từ lâu rồi. Sau một lúc ồn ào, cả hai cũng mệt, ông lại đuổi họ ra khỏi nhà mình. Chồng cũ Maria vẫn nói đây là nhà của anh ta không đi đâu hết. Ông bố chồng chỉ vào con gái Maria, con xem đi, đây rõ ràng là nhà của ta, vậy mà các người lại nói là của mình, không biết xấu hổ sao? Maria bảo ông hãy về đi, nhà vẫn chưa hết hạn thuê, khi hết hạn, cô sẽ dọn đi ngay, đến lúc đó, một ngày cũng không ở thêm. Ông bố chồng hỏi Maria, nhà hết hạn hay chưa? Cô rõ nhất, cô bảo tôi ký giấy 1 năm, nhưng chỉ trả tôi 1 tháng tiền nhà. Chồng cũ Maria nói với ông, trên giấy tờ ghi rõ rồi, tiền thuê 1 năm đã trả đủ. Ông bố chồng nói, có trả hay không, cờ người tự biết, giờ các người đã ở quá hạn hơn 1 tháng, chỉ cần dọn đi, tôi không đòi thêm tiền nữa, tôi còn thuê xe chở đồ cho các người. Chồng cũ Maria yêu cầu ông trả lại tiền thuê, hợp đồng ghi thuê 1 năm, tiền cũng đã trả đủ. Họ muốn ông trả lại 10 tháng tiền nhà và phải bồi thường thêm, nếu không, họ sẽ không đi. Anh ta còn dọa sẽ gọi bảo vệ đuổi ông đi. Maria và các con cũng bảo ông hãy về đi, làm đúng theo giấy tờ, đừng gây rắc rối nữa. Ông nói Maria mới là người gây chuyện, mọi chuyện là do cô ta. Lúc trước sao ông lại bị cô ta lừa? Chồng cũ Maria nói, tự ông chuốc lấy thôi, vì ông muốn cưới Maria nên mới bị lừa. Mục đích của họ rất rõ ràng, chính là phải đuổi Maria đi để họ có thể nhanh chóng tìm ra vợ cả.
Lúc này một người phụ nữ bước ra từ trong nhà. Ông bố chồng hỏi cô ta là ai, sao lại xuất hiện trong nhà của ông. Chồng cũ Maria nói với ông, đó là vợ bé của mình, bây giờ cô ấy cũng đang ở đây. Lúc này ông bố chồng càng tức hơn. Để lấy lòng Maria, ông đem nhà của mình cho họ ở, còn cung cấp đồ ăn cho hai mẹ con. Ông vẫn nghĩ mình có thể khiến Maria cảm động, còn cầu hôn cô ấy vài lần. Maria dù không đồng ý, nhưng cũng không từ chối, khiến ông vẫn còn hy vọng. Nhưng bây giờ Maria lại đưa chồng cũ đến ở trong nhà ông. Nghe nói còn tính tái hôn, giờ lại xuất hiện thêm cả vợ bé của chồng cũ Maria. Lần này ông bố chồng thật sự hết hy vọng rồi. Nhà của ông đã hoàn toàn thành nhà của họ. Ông nói hôm nay thế nào cũng phải đuổi họ đi. Chồng cũ Maria nói anh ta sẽ không đi, ngay cả vợ bé của anh ta cũng bước ra đuổi ông bố chồng đi. Ông hỏi cô ta dựa vào đâu mà đuổi ông. Vợ bé nói với ông, nhà này là của chồng cũ Maria, ông lấy tư cách gì đến gây rối. Ông tức đến mức chỉ muốn dạy cho anh ta một bài học. Chồng cũ Maria sợ vợ bé chịu thiệt nên bảo cô vào nhà nghỉ trước. Maria bảo ông đừng kích động, vợ bé mới đến hôm qua thôi. Cô ấy chỉ đến chăm chồng cũ Maria, đợi chồng cũ Maria khỏe lại, một người họ sẽ rời đi. Đến lúc đó, ông lại có thể đến tìm Maria nói chuyện. Ông nói ông không muốn nói chuyện nữa, ông chỉ muốn họ rời khỏi đây ngay. Trong nhà hai cô con dâu đang giành nhà ở, đã gây náo loạn dữ lắm rồi. Nếu còn không đòi lại được căn nhà, ông sẽ không bao giờ thấy vợ cả nữa. Maria nói với ông rằng cô cũng rất đáng thương. Nếu họ rời khỏi đây, chắc chắn sẽ không tìm được ai tốt bụng như ông để cưu mang họ nữa. Họ sẽ phải lang thang ngoài hoang dã, mà thời tiết thì ngày càng lạnh. Lẽ nào ông nỡ để mẹ con họ chịu khổ ngoài đó sao? Cô ấy nói họ cần sự giúp đỡ của ông. Ông nói, đừng giả đáng thương trước mặt tôi nữa. Lúc tôi cầu hôn cô có thấy thương tôi đâu. Nếu khi đó cô đồng ý, thì làm sao chúng ta đến mức này? Maria bảo ông hãy hiểu cho cô, bởi vì ông không cho cô thứ cô muốn. Nếu ông viết tên cô vào giấy chứng nhận nhà đất, cô chắc chắn sẽ lấy ông. Cô lại nói mình chỉ là phụ nữ, mà cần cảm giác an toàn tuyệt đối. Nếu ông muốn cưới cô, hãy thể hiện thành ý đi. Ông nói, cô đuổi chồng cũ Maria đi trước, tôi sẽ cân nhắc để các người ở lại. Xem ra, vài câu của Maria lại cho ông hy vọng. Ông bắt đầu dao động. Chồng cũ Maria ở bên cạnh nói, tôi tuyệt đối không rời khỏi Maria. Anh còn khuyên ông bình tĩnh. Chồng cũ Maria bảo ông nên đi về đi. Ông nghĩ xem, ông có điểm gì khiến Maria thích ông chứ? Ông có thể sống khỏe được bao lâu nữa? Ông định vào nhà để giúp chồng cũ Maria thu dọn đồ, bắt họ phải rời đi ngay. Chỉ có như vậy, ông mới đồng ý cho Maria tiếp tục ở đây. Lúc này trong đầu ông chỉ nghĩ đến chuyện của mình và Maria, hoàn toàn quên sạch chuyện vợ cả, không còn nhớ gì nữa. Maria cũng khuyên chồng cũ Maria tạm thời phối hợp rời đi trước, để đối phó ông đã rồi tính. Có vẻ ông lại sắp bị lừa nữa rồi. Ông đi đến chỗ chiếc tivi, gọi Maria lại hỏi, có phải cô hay xem thư viện không? Ông đã nói rồi, không được cho chồng cũ Maria xem tivi. Maria và bọn trẻ nói là họ xem, chồng cũ Maria và cô vợ nhỏ chưa từng xem. Ông nói vậy thì tốt, chỉ cần chồng cũ Maria và cô vợ nhỏ đi khỏi, mọi thứ trong nhà họ cứ thoải mái dùng. Ông lại bảo Maria nhanh cho họ rời đi, không thì lát nữa ông đổi ý. Maria xin ông cho thêm 2 ngày, ông nói mình sẽ không bị lừa lần nữa. Chồng cũ Maria phải thu dọn ngay. Maria bảo ông đang gấp quá rồi, dọn đồ cũng cần thời gian. Lúc này chồng cũ Maria cũng bắt đầu phối hợp, giả vờ tức giận, xông tới cãi nhau với ông. Maria nói với ông, cô sẽ để chồng cũ Maria rời đi ngay, nhất định khiến ông hài lòng. Maria và chồng cũ Maria phối hợp rất ăn ý, diễn rất giống thật. Chồng cũ Maria lại hét rằng mình sẽ không đi. Anh ta nói ông đang lừa Maria. Ông chắc chắn sẽ không viết nhà sang tên Maria. Anh ta tiếp tục dây dưa với ông. Maria bảo chồng cũ Maria, cô tin tưởng ông. Bảo chồng cũ Maria đừng ngăn việc cô ở bên ông. Cô nói cô hiểu tính ông rất rõ. Ông chắc chắn nói được làm được. Maria kéo ông ra sân trước, nói cô không muốn họ tiếp tục cãi nhau. Lỡ ông bị thương thì không hay. Còn lại cứ để ông xem cô xử lý thế nào. Nờ định ông xong, Maria liền gọi cả chồng cũ Maria và cô vợ nhỏ ra ngoài, bảo họ rời đi trước. Đợi ông đi, rồi hãy quay lại ở tiếp. Maria thật quá khôn khéo. Nếu ông thật sự cưới cô, ngôi nhà này càng thêm náo nhiệt. Chồng cũ Maria quay ra nói với ông, bây giờ tôi dẫn vợ nhỏ đi ngay. Mong ông đừng phụ lòng Maria. Hãy làm giấy nhà đất đúng như đã hứa. Nếu ông dám lừa Maria, tôi sẽ không tha cho ông. Ông nói, chuyện này không cần cậu lo. Tôi luôn thích Maria, sẽ không để cô ấy khổ theo tôi. Ông bảo họ mau đi đi, sau này không muốn thấy họ nữa. Chồng cũ Maria lại diễn tiếp,
khuyên Maria cẩn thận bị ông lừa. Ông nói mình nói một là một. Bảo chồng cũ Maria đừng dây dưa Maria nữa, bơ anh ta hãy quên Maria đi. Tình hình của vợ cả, ông quay lại tìm Soja, muốn ép mụ tiết lộ chút tin tức. Soja nói mụ sẽ không mắc lừa nữa, không bao giờ nói ra tung tích vợ cả. Mụ đuổi nhiếp ảnh ra khỏi kho, nói nơi này không hoan nghênh anh ta. Mụ còn nói vợ cả ra nông nỗi này, một phần cũng tại nhiếp ảnh, vì anh ta luôn mang đồ đến cho vợ cả. Nên mụ rất ghen tị, mụ muốn thay thế vợ cả, muốn mọi người đối xử tốt với mụ. Abu cũng về đến nhà, anh nói vẫn chưa tìm thấy vợ cả, hoàn toàn không có manh mối. Ông bảo anh đừng tiếp tục đi tìm nữa, nói rằng người biết tung tích vợ cả chỉ có bà mẹ chồng và Soja, chỉ họ mới đưa vợ cả về được. Abu bắt đầu nóng ruột, vợ cả đã mất tích 4 ngày. Anh hét bảo bà mẹ chồng và Soja đi tìm. Bà mẹ chồng nói chuyện này không phải do bà không biết gì. Soja nói, tôi biết, nhưng tôi sẽ không nói cho các người đâu. Abu định ra tay với Soja, bà mẹ chồng lại lao vào ngăn cản. Không hiểu sao, Soja khiến bà mẹ chồng như bị mê hoặc, bà luôn đứng về phía Soja. Bà mẹ chồng nói với Abu, Soja sắp sinh rồi, anh đối xử thế này là quá đáng. Abu nói, các người hại vợ cả như vậy, không quá đáng chắc. Ông bảo đừng cãi nhau nữa, giờ quan trọng nhất là tìm vợ cả. Abu bảo Soja ra ngoài tìm. Soja nói mụ không đi, các người cần vợ cả, vì mụ biết chăm lo cho mọi người, y như người giúp việc trong nhà. Tôi giờ cũng có thể làm người giúp việc, đến giờ ông uống thuốc rồi, tôi đi lấy thuốc cho ông ngay. Ông nói ông không cần mụ chăm sóc, vợ cả không phải người giúp việc của nhà này, đó là chỗ dựa của ta sau này, chỉ vợ cả mới thật lòng chăm sóc ta, mà không tính toán. Soja lại quay sang trách Abu, mụ nói, tại sao anh không ly hôn vợ cả, mụ muốn chiếm vị trí của vợ cả trong lòng họ. Abu nói Soja tham ăn lười làm, không thể nào thay thế vợ cả được, đừng mơ khiến chúng tôi quên được vợ cả, chính tôi sẽ chăm sóc họ tử tế. Anh mang thuốc đến cho ông nói Soja không được chạm vào đồ của ông nữa, ông cũng không cần Soja chăm sóc. Soja nói, là các người không cho tôi chăm thôi, sau này đừng trách tôi không làm việc trong nhà. Abu lại hét Soja ra ngoài tìm. Soja đáp, nếu còn bắt tôi đi tìm, tôi sẽ ly hôn với anh, để anh không bao giờ gặp được hai đứa sinh đôi. Abu chạy sang chỗ bà mẹ chồng, anh bảo bà mẹ chồng cũng ra ngoài tìm. Bà mẹ chồng nói, sao anh không quên vợ cả đi, nó có gì tốt, anh còn có Soja làm vợ mà. Bà mẹ chồng nói với Soja, Abu đang gọi cô đi tìm vợ cả, cô cứ ly hôn với anh ta đi, đừng cho anh ta gặp con nữa. Bà mẹ chồng đúng là kẻ chuyên gây rối, có bà mẹ chồng chống lưng, Soja càng thêm hỗn láo. Mụ bảo đừng nhắc đến vợ cả nữa. Abu nói với mụ, vì Soja mà anh cũng sẽ không bỏ việc tìm vợ cả, vì hai đứa nhỏ trong nhà cần vợ cả. Bà mẹ chồng bảo Soja hãy ly hôn với Abu. Soja nói Abu chắc chắn không đồng ý. Abu bảo họ, tôi chịu Soja đủ rồi, nếu Soja đòi ly hôn, anh sẽ đồng ý ngay. Soja ngồi xuống đất, kêu bụng đau, bảo Abu gọi ai đó giúp mụ. Anh nói, chiêu này hết tác dụng rồi, mỗi lần đến lúc quan trọng là mụ kêu đau bụng, để người khác thương hại. Nếu không phải Abu cưới mụ, nhà này đã không loạn thành thế này. Xem ra ngày trước cho hai người ở kho là đúng, nếu để ở nhà lớn, chắc tôi đã bị đuổi từ lâu. Soja vẫn kêu bụng đau, mụ nói mình cần nghỉ ngơi, cần đi khám bác sĩ. Abu hoàn toàn không để ý. Abu mở cửa kho, Soja thấy anh vào kho, bụng liền hết đau, vội vàng chạy theo vào. Abu bắt đầu tìm thuốc Soja đã cho vợ cả uống. Anh nói với Soja, tôi sẽ mang thuốc này đi tố cáo cô, để anh cảnh sát bắt cô lại. Giờ tôi chẳng thèm quan tâm cô sắp sinh hay không nữa, vì cô quá độc ác, giữ cô bên cạnh rất nguy hiểm. Biết đâu có ngày cô hạ độc tôi. Ông cũng ủng hộ Abu, bảo Abu tìm được bằng chứng thì bắt Soja luôn. Ông không muốn mỗi bữa ăn đều lo sợ nữa. Sức khỏe ông yếu, không chịu nổi Soja hành nữa. Soja nói, các người sẽ không tìm được đâu, vì vợ cả đã bị chuyển đi cùng tôi. Tôi chỉ có yêu cầu nhỏ, tôi không muốn sống trong kho nữa, chỉ cần viết tên tôi lên sổ đỏ, tôi sẽ nói tung tích vợ cả. Tôi tốt thì mọi người cũng tốt, coi như cả nhà đều được lợi. Ông tức giận vô cùng. Ông bảo Soja cút ra ngoài, từ giờ nhà kho cũng không cho mụ ở nữa. Soja nói trong kho toàn rác rưởi, không có thứ gì họ cần. Nếu thương vợ cả như vậy, thì sớm phải tính đường cho cô ta rồi. Hãy đưa giấy tờ cho tôi, các người sẽ khỏi lo. Vợ cả cũng không phải chịu khổ, họ đối xử với tôi thế nào, tôi cũng sẽ đối xử với vợ cả như thế. Người quay phim nói với Soja, tôi có bằng chứng trong tay, tôi cũng có thể khiến cô bị bắt. Soja bảo người quay phim cút đi, đây là chuyện trong nhà, không cần người ngoài xen vào. Ông đóng cửa kho lại, bảo Soja đi ngay. Ông cũng không muốn làm khó mụ, càng không muốn đứa bé trong bụng mụ chịu khổ.
Abu cũng mở cổng ngoài, anh cũng bảo Soja đi đi. Ông lại nói với Soja, nếu muốn tiếp tục ở đây thì mau đi đưa vợ cả về, chúng tôi sẽ không làm khó cô nữa, hãy tự tích chút đức. Ông kéo cả ba mẹ chồng lại, bảo mụ cũng phải ra ngoài. Ba mẹ chồng nói không liên quan mụ, tất cả đều là Soja sai mụ làm, có chuyện thì đi tìm Soja, đừng chút giận lên tôi. Abu đưa cho Soja một tấm chăn, bảo mụ từ giờ bắt đầu ra ngoài mà lang bạt, chỉ khi nào giao vợ cả ra thì mới được vào lại. Soja nói mụ sẽ không đi đâu hết, nếu giỏi thì đánh tôi ra ngoài đi. Abu bảo mụ đừng có giả vờ nữa. Ba mẹ chồng nói Soja không phải giả vờ. Bà tận mắt thấy Abu đánh Soja. Abu bảo ba mẹ chồng đừng xen vào. Anh nói với Soja, dù cô có giả vờ nữa cũng chẳng ai thương hại cô đâu, cô thật sự quá xấu xa, mất mặt quá đi mất. Soja hét lên, tại sao các người luôn làm khó tôi, vợ cả tốt đến mức nào chứ? Ông bố chồng quát, câm miệng, vợ cả hơn cô cả 100 lần. Ông lại bảo mụ cút đi, nhà này không có loại con dâu như cô. Soja nói, cho vợ cả uống thuốc. Ba mẹ chồng cũng tham gia, tại sao không đuổi mụ? Ông đáp, ba mẹ chồng nói hết rồi, tất cả đều do cô bày ra. Abu nói với bà mẹ chồng, thấy chưa, Soja lại kéo bà xuống nước. Đấy, đó là con dâu tốt trong mắt bà đấy. Cả hai đi luôn đi, nhà này không cần hai người nữa. Con gái lớn chạy vào báo em bé đang khóc. Abu vội vào nhà dỗ em bé. Tờ HUN tiện pha sữa cho nó. Bà mẹ chồng bắt đầu lo sợ. Mụ kéo Soja vào kho để nói chuyện. Người quay phim cũng đi theo. Soja cảnh cáo mụ không được nghe lén, cho dù có bằng chứng. Tôi còn có đứa bé bảo vệ, ông và Abu cũng chẳng làm gì được tôi. Bà mẹ chồng hỏi Soja giờ phải làm sao. Mụ sợ bị đuổi đi, sợ ông sẽ tống cổ mụ ra khỏi nhà. Soja trấn an, bà đã cứu vợ của ông sẽ không đuổi bà đâu. Bà mẹ chồng lại hỏi, chúng ta có quá đáng không? Soja nói, không quá, nếu phải sống trong cái kho này mỗi ngày, bà cũng sẽ nghĩ như tôi. Chờ khi có được căn nhà lớn, bà sẽ hầu hạ tôi mỗi ngày, cho bà sống sung sướng. Bà mẹ chồng bảo Soja đừng lừa bà đã làm quá nhiều vì Soja rồi. Nếu Soja dám lừa bà sẽ không tha. Soja nói, yên tâm, tôi nói được làm được. Ông đi vào, tìm ba mẹ chồng trong kho, bảo bà nói ra chỗ vợ cả. Bà mẹ chồng nói bà không biết, dù có biết cũng sẽ không nói. Nếu ông giỏi thì tống tôi vào tù đi. Có vẻ lời Soja đã thổi phồng bà lên. Ông nói với bà, nếu bà không nói, tôi cũng sẽ giao bà cho cảnh sát. Bà mẹ chồng nói, ông làm vậy là đúng. Ông đáp, tôi sẽ không cho họ bắt bà, nhưng cũng không để bà tiếp tục ở nhà này. Ông đẩy bà mẹ chồng ra ngoài. Bà mẹ chồng nói, tôi đã cứu ông mà. Ông không thèm để ý. Ông quay sang kéo Soja, đuổi cả hai cùng đi. Bà mẹ chồng bảo ông buông Soja ra. Bà có thể đi, nhưng Soja phải được ở lại. Ông nói, không được, cả hai phải đi. Bà mẹ chồng gạt tay ông ra. Ông hỏi Soja, rốt cuộc mụ cho bà mẹ chồng uống thứ gì mà bà bảo vệ mụ như thế? Ông bảo Soja cứ đợi đó, đuổi ba mẹ chồng trước, rồi đến lượt mụ. Bà mẹ chồng giờ thành vật thế mạng. Vì muốn giữ Soja ở lại, bà chấp nhận tự mình rời đi. Đến cửa, ông lại ép bà mẹ chồng nói vợ cả đang ở đâu. Bà mẹ chồng bảo ông đừng hỏi nữa. Bà nói mình sẽ rời đi ngay. Từ miệng bà mẹ chồng thì không moi được gì đâu. Tiếp theo chỉ còn hỏi Soja. Dù họ nói thế nào, Soja vẫn nhất quyết không rời khỏi đây, cũng không chịu nói vợ cả đang ở đâu. Vợ cả hôm nay vẫn chưa ăn gì, có nên mang chút gì cho cô không? Ít ra để cô không chết đói. Soja ngẩng đầu thấy người quay phim. Mụ hỏi, cậu có quay lại lời tôi nói vừa nãy không? Người quay phim bảo chỉ quay cảnh trải thảm. Soja nói, dù cậu có quay lại cũng vô dụng. Hôm nay tôi sẽ không đi đâu cả, để vợ cả đói thêm một ngày nữa. Abu đi tới hỏi mụ đang làm gì, sao lại đuổi người quay phim? Hay là mụ sợ cậu ấy quay lại hành vi của mụ? Rồi anh bảo Soja rửa mặt cho con gái út, sau đó bế đứa bé đưa cho mụ. Abu mang nước tới, anh phối hợp cùng Soja lau mặt cho bé. Anh còn nói, nếu không tìm được vợ cả, sau này hai đứa nhỏ đều do anh chăm. Đang nói chuyện thì con gái lớn chạy tới, cô bé không cho Soja chăm em. Cô bảo Soja sẽ bắt nạt em, rồi bảo Abu bế em gái đi. Sau đó con gái lớn quay sang trách Soja. Cô bé bảo mụ giao vợ cả ra, cô làm tôi không còn mẹ. Soja nói, tôi có thể làm mẹ các người. Con gái lớn nói, tôi chỉ có một mẹ, chính là vợ cả. Soja đáp, con không còn mẹ nữa, từ nay tôi sẽ là mẹ các người. Rồi mụ còn giơ tay với con gái lớn. Abu bảo mụ buông con gái lớn ra, cô bé còn nhỏ, không đáng bị vậy, không cần làm quá như thế. Soja nói, ai chống tôi xử người đó, bất kể là người lớn hay trẻ con. Mụ thấy bé út bò từ nhà ra, liền chê vợ cả không biết chăm con. Bé lớn vậy rồi mà còn chưa biết đi, bé út lớn vậy rồi mà vẫn chưa biết đi. Abu bế bé vào trong nhà, Soja cũng muốn đi theo vào. Mụ nói căn nhà lớn này sắp thành của mụ rồi. Mụ bảo Abu mở cửa cho mình,
nếu không, đợi mụ lấy được nhà, sẽ đuổi Abu đầu tiên. Soja quá tự phụ, vừa bước vào, mụ đã thấy ông bố chồng. Ông quát mụ cút ra ngoài, chỉ cần ta còn sống, thì ngươi đừng mong bước vào căn nhà này, lại càng đừng mơ có được căn nhà. Soja vẫn hơi sợ ông bố chồng, mụ lập tức bước ra ngoài, ông bố chồng cũng đi theo. Ông tiếp tục quát Soja đi tìm vợ cả, hứa rằng nếu tìm được vợ cả, sẽ cho mụ một chỗ khác để ở. Soja nói mình không biết vợ cả ở đâu. Người quay phim nói với ông bố chồng, mụ vừa nói muốn mang cơm cho vợ cả. Soja liền bảo người quay phim im miệng, mụ nói mình chưa từng nói vậy. Dù có nói, cậu bám theo tôi mỗi ngày, tôi cũng sẽ không mang đồ ăn cho mụ, cứ để vợ cả đói đi. Mụ còn nói vợ cả không có gì ăn là do bọn họ tự gây ra. Giờ các người biết, tôi định đem đồ ăn đi, chắc chắn sẽ đi theo dòng ngó. Hôm nay tôi sẽ không đi đâu hết. Ông bố chồng nói, nếu vợ cả đói đến mức xảy ra chuyện, ta tuyệt đối không tha cho ngươi. Cẩn thận cái thân của ngươi đi. Abu bảo mụ nói ra nơi giấu vợ cả, anh sẽ đi đưa đồ ăn, để Soja ở nhà nghỉ ngơi. Soja nói, tôi không ngu, đừng mong gài lời tôi. Mụ bảo vợ cả có đồ ăn, nhưng mỗi ngày ăn được bao nhiêu thì còn xem tâm trạng mụ. Nếu Abu cứ đi theo tôi đảm bảo vợ cả sẽ không có gì ăn. Abu quát mụ, đi đưa cơm cho vợ cả ngay, tôi sẽ không đi theo cô đâu. Soja nói mụ sẽ không đi, mụ muốn vợ cả đói cả hôm nay. Nhìn Abu cầu xin mụ thấy vui. Ông bố chồng bảo Abu không được cầu xin Soja. Soja không chịu nói nơi vợ cả đang ở đâu, thì họ sẽ tự đi tìm. Abu nói anh đã tìm rồi, nhưng không thấy. Ông bố chồng bảo anh tiếp tục tìm, lần này tìm cho kỹ, tìm không thấy thì đừng quay lại nữa. Abu nổi nóng, quăng cờ vào người Soja. Anh quát mụ nói ra nơi giấu vợ cả. Soja bảo, xây cho tôi cái nhà trước. Đúng lúc đó, bà mẹ chồng người bị đuổi lúc nãy quay lại. Ông bố chồng hỏi bà ta có mang cơm cho vợ cả không. Bà mẹ chồng nói không, bà bị đuổi đi, chưa kịp lấy đồ ăn. Ông bảo bà mang cơm đi ngay. Soja chen vào, không được đi, họ biết chúng ta mang cơm mỗi ngày rồi, nếu đi, họ sẽ theo dõi. Abu quay sang nói bà mẹ chồng khát nước, anh bảo Soja đi lấy nước. Soja từ chối, nếu tôi đi, các người lại dụ bà mẹ chồng khai ra, muốn nước thì tự đi mà lấy. Abu đành tự đi lấy nước. Ông bố chồng giận Soja hiền chút, như vậy sẽ có lợi cho mụ. Soja đáp, vậy ông cũng hiền chút, đưa căn nhà lớn cho tôi đi. Ông bố chồng vẫn nói câu cũ, chỉ cần ta còn sống, đừng mơ có được căn nhà này. Soja đáp, không cho nhà thì đừng mong thấy vợ cả. Hai bên xem như đối đầu hoàn toàn. Ông bố chồng không thèm nói thêm. Ông bảo Abu ra kho, họ phải lục soát lại một lần nữa, xem có manh mối nào hay không. Soja cũng chạy theo. Mụ nói, kho các người tìm rồi, bên trong chẳng có gì đâu. Ông bố chồng bảo Abu mở cái thùng nước ra. Soja hoảng, lao lên đứng chắn trước. Mụ nói, trong đó không có gì. Abu và ông bố chồng bảo mụ tránh ra, dù vợ cả có trong đó hay không thì cũng phải mở ra xem. Bà mẹ chồng cũng chạy tới, ngăn cản. Soja nói, vợ cả không ở đây, chúng tôi đã chuyển mụ đi rồi. Thấy Abu còn muốn tìm tiếp, Soja lấy ra một sợi dây. Mụ nói, tôi đã dùng dây này trói tay chân vợ cả, rồi mới lôi mụ ra khỏi đây. Ông bố chồng giận run, các người dám đối xử như vậy, vợ cả có tội tình gì? Abu cũng nói họ quá đáng, còn lo Soja sẽ trói vợ cả lại như vậy. Thấy họ không tìm nữa, Soja bảo bà mẹ chồng nhặt những món đồ rơi, đặt lại lên cái thùng nước. Bình luận viên nghi ngờ vợ cả đang bị giấu trong đó, vì vợ cả cao to béo như vậy, chỉ hai người họ không thể nào chuyển vợ cả đi được. Dưới sự phối hợp của bà mẹ chồng và Soja, hai người kia đành phải rời khỏi kho. Họ chuẩn bị nghĩ cách khác để tìm, nhưng họ lại bỏ sót một chỗ, chính là cái thùng nước lớn trong kho. Vợ cả rất có thể đang bị giấu trong đó. Soja vẫn nói với họ rằng mụ đã chuyển vợ cả đi rồi, muốn thấy vợ cả phải dùng căn nhà lớn để đổi. Abu nói, dù không tìm được vợ cả, tôi cũng sẽ không đưa căn nhà lớn cho Soja. Có thể thấy, trong lòng Abu, Soja đã hoàn toàn mất giá trị. Bây giờ, anh mới nhìn rõ bộ mặt thật của Soja. Mục đích của mụ chỉ là muốn chiếm căn nhà. Vì căn nhà lớn, mụ có thể làm đủ mọi chuyện ngu xuẩn. Một người như vậy, nghĩ thôi cũng thấy đáng sợ. Soja khát nước, cầm ly bảo Abu đi rửa ly cho mụ. Abu đổ luôn nước trong ly, thẳng vào mặt mụ, nói, từ giờ tự lo chuyện của mình đi. Anh trai của vợ cả tìm đến vợ cả, vì mấy ngày nay Abu gặp ai cũng hỏi tung tích vợ cả. Tin tức này cũng truyền đến tai anh trai. Anh hỏi ông bố chồng về tình hình của vợ cả. Anh khuyên ông đưa Soja vào tù. Ông nói Soja sắp sinh rồi, ông không muốn đứa nhỏ phải chịu tội. Anh trai bảo, ông không muốn đứa nhỏ chịu khổ, nhưng lại để vợ cả chịu khổ mãi như vậy sao? Ông bố chồng nói ông sẽ nghĩ cách. Ông hứa vợ cả sẽ an toàn. Nếu thật sự không còn cách, ông sẽ đưa căn nhà lớn cho Soja trước, miễn là tìm được vợ cả. Anh trai hỏi lại, vậy vợ cả sống đâu?
đưa căn nhà lớn rồi, chẳng lẽ bắt nó đi lang thang? Ông bố chồng nói còn một căn khác, nhưng là của con trai cả, tìm được vợ cả rồi, họ có thể ở tạm đó. Có vẻ ông lại định đuổi Maria, anh trai ngăn lại, không được, nhà này là của vợ cả, ông phải đưa Souza vào tù. Nếu ông không dám làm, tôi sẽ gọi cảnh sát thay cho ông, tôi chỉ muốn sớm gặp lại vợ cả. Đúng lúc đó, Souza bước tới, anh trai nhìn mụ, nói thẳng, tốt nhất trong 2 ngày phải giao vợ cả ra đây, nếu không, tôi sẽ gọi cảnh sát bắt cô. Họ nể vì cô đang mang thai nên mới nhịn. Tôi thì không, tôi chỉ quan tâm an toàn của vợ cả. Nói xong, anh trai quay người bỏ đi. Anh đi rồi, Souza liền nói, mụ không bao giờ giao vợ cả. Abu nói, anh trai tôi nói là làm. Anh ấy chắc chắn sẽ gọi cảnh sát đến bắt cô. Souza nói, cứ gọi đi, mấy hôm nay tôi sẽ không cho vợ cả ăn. Anh trai anh dám hung hăng với tôi sẽ để vợ cả chịu khổ. Xem tới đây là hết rồi. Hẹn các bạn ở phần tiếp theo.